Anh Hiên, anh thực sự chỉ đi qua tìm tôi không có việc gì ư? Không có gì thật mà. À đúng rồi, hôm nay cô còn đến nhà dạy học cho con trai tôi không? Không phải ngày nào tôi cũng đến ư? Đúng. Chiều nay tôi còn phải đến sở giao dịch thay giờ thị trường. Tôi về trước đây, không quấy rầy cô nữa. Anh Hiên, Sương, cô Kiều, tôi gọi cho Đại Phong bảo anh ở đây. Mau đi theo tôi. Người này còn nói gì nữa? Người này dùng tiếng Anh nhắc đến ngân hàng Hối Phong và đô la Hồng Kông. Sau đó thì không gượng nổi. Ngân hàng Hối Phong, khoan đã, tôi đi cùng các anh. Anh Hiên, Robert, Âm Uyển, hai người quen nhau à? Anh ấy là đồng nghiệp của anh tôi, thủ quỹ của ngân hàng Hối Phong. Anh ấy sao vậy? Anh ấy bị thương nặng quá. Robert, anh nghe thấy tôi nói không? Cậu ấy bị sốc rồi. Âm Uyển, cô tránh ra. Dừng xe. Tôi đã tìm Annalyn cho cô ấy. Mọi người muốn hỏi thì có lẽ đây là cơ hội cuối cùng rồi. Robert, cậu chú Hiệp. Robert, xe kéo chở các cậu từ bến tàu đến phòng khám ư? Đúng. Xe kéo đâu? Đến nơi thì tôi bảo anh ấy đi rồi. Cái gì? Hiền, Dương Sương, mọi người mau hỏi đi. Âm Uyển, cô lại đây. Robert, Sương, anh giỏi tiếng Anh, dịch hộ tôi với. Được. Tôi là Hà Hiền của ngân hàng Hối Long lúc trước, từng làm nghiệp vụ ở ngân hàng Hối Phong. Hỏi anh ấy có nhớ tôi không? Đây là anh Hà Hiền, là người của ngân hàng Hối Long. Âm Uyển, tôi phải tiếp tục theo dõi người bị thương. Cô gọi cho từng người theo thứ tự tôi viết. Thời gian cấp bách, càng nhanh càng tốt. Anh Hà, Robert, rốt cuộc ngân hàng Hối Phong đã xảy ra chuyện gì? Người Nhật ép Hối Phong ký phát. Anh ấy nói người Nhật ép ký phát. Ký phát gì? Đô la Hồng Kông mới. Người Nhật ép ký phát đô la Hồng Kông mới. Tất cả đô la Hồng Kông mới đều không có tiền dự trữ. Đô la Hồng Kông này có tổng cộng bao nhiêu? Phải. Tình huống cụ thể tôi không thể nói rõ ngay được. Nhất định phải đến màu nhé. $120 triệu. 120 triệu. Bán lô đô la Hồng Kông này ra, người Nhật sẽ tuyên bố hủy bỏ đô la Hồng Kông. Đô la Hồng Kông sẽ biến thành mớ giấy lộn. Ông chủ Lâm, tôi là Hà Hiền.
Có chuyện gì vậy? Hiền gọi đến, nói một câu tôi là Hiền, rồi điện thoại bị ngắt. Mở cửa giao dịch rồi. Bán số lượt thăm dò mốc giá mục tiêu thương nhân Trung Quốc bảo vệ. Vâng. Lệnh bán 60.000 đô la Hồng Kông, có ai mua không? Anh Lâm, vẫn chưa có tin của anh Hiền. Có đợi anh ấy quay về không? Nhưng bây giờ không tin được người mà. Cũng không thể vì chờ mình anh ấy mà mặc kệ thị trường. Đúng vậy. Nhưng lúc áp lực bán chưa lớn, mau đẩy lên. Quan trọng là đừng để thị trường đi ngược lại. Mua. Đặt thêm lệnh mua 300.000, đẩy giá lên. Đưa đến phòng khám. Đã chết rồi ư? Đúng vậy, tôi đã thử cấp cứu, nhưng không kịp nữa. Từ đầu đến cuối không tỉnh lại, cũng không nói gì ư? Người đã chết rồi còn nói được gì nữa? Được. Đội trưởng Hoàng, đưa thi thể bên trong và tất cả người ở đây về đi. Vâng. Ra tay, bắt người. Các người dựa vào đâu mà đưa chúng tôi đi? Các người tưởng các người là cảnh sát ư? Đây là Ma Cao, có thể tùy tiện bắt người ư? Cẩn thận tôi kiện các người bắt cóc. Đừng nhiều lời, bắt người đi, anh dám. Ai báo cảnh sát vậy? Tôi. Phòng khám nhận được người chết vì bị bắn không rõ thân phận. Là bác sĩ, tôi phải báo ngay cho cảnh sát. Bỏ vũ khí xuống. Tôi là cơ quan trưởng của đặc vụ Hải quân Nhật Bản thường trú tại Macau, Sawa Eisaku, đang điều tra nguyên nhân cái chết của tội phạm bỏ trốn của Hải quân ở Hồng Kông. Xin đừng cản trở công việc của tôi. Chúng tôi nhận được báo án, đó là phòng khám này có người chết do bị bắn, nên đến xem thử tình hình. Không biết cơ quan trưởng Sawa ở đây. Thật sự mạo phạm rồi. Mạo cái đầu anh đấy. Họ đang bắt cóc đấy. Cảnh sát các anh mặc kệ à? Mặc kệ à? Im lặng đi. Anh cảnh sát, bọn tôi chỉ muốn đưa mấy nhân chứng này đi để tiện tìm hiểu quá trình tội phạm bỏ trốn chết thôi. Vui lòng tránh đường. Đưa họ đi. Người chết ở đâu? Bác sĩ Kha, bác sĩ Kha. Không được chụp. Ai cho phóng viên vào đây vậy? Mau đưa họ đi. Tôi gọi đến đấy. Phó cục trưởng Lạc Bắc, cô đến làm gì? Đại tá Sawa, bạn tôi cô Kiều Ông Uyển gọi điện nói với tôi là có án mạng xảy ra ở đây. Hơn nữa cô ấy còn quen với người chết là thủ quỹ ngân hàng Hối Phong Hồng Kông, nên tôi đến xem. Tiện thể tôi gọi mấy tòa soạn đến để họ còn chụp lấy tin. Người chết đâu? Người chết là thủ quỹ ngân hàng Hối Phong à? Bác sĩ Kha là bệnh nhân anh chữa trị à? Nhận phỏng vấn có được không? Nói rõ tình huống đi bác sĩ Kha. Cảnh sát các anh làm việc kiểu gì vậy? Có án mạng xảy ra ở đây mà các anh vẫn ngồi không ở đây. Có muốn kêu báo lên tổng thanh tra Goyer điều tra các anh làm việc kiểu gì không? Vâng, vâng. Nhanh lên. Mau chóng phong tỏa hiện trường, mau chóng điều tra, nhanh lên. Không ai được vào. Không được vào. Dừng lại. Đại tá Sawa, nói sao Macau cũng là địa bàn của Bồ Đào Nha. Ngài làm vậy là ngang nhiên cản trở cảnh sát chấp pháp. Phó cục trưởng Lạc Bách, tôi không có ý đó.
Nhưng người chết trong kia là tội phạm bỏ trốn quan trọng của Hải quân ở Hồng Kông. Trước khi điều tra ra nguyên nhân chết, tôi có lý do nghi ngờ mấy người ở hiện trường này là hung thủ. Vậy nên trước khi loại bỏ hiểm nghi về họ, không ai được tiếp xúc với họ. Nếu không, tức là thống nhất lời khai. Cách ly họ lại. Tất cả lùi xuống, nghe thấy chưa? Lùi lại. Ông chủ Lâm, thuận gió, dễ đẩy thuyền, mau đẩy tiếp đi. Đúng, mau đẩy lên 3,4 đồng. Nhà đầu tư nhỏ lẻ tiếp tục đuổi theo, cục diện sẽ ổn định. Đúng. Ôm vào tiếp, đẩy lên 3,4 đồng. Bán tháo, giảm xuống 5 xu đến 1 hào, rồi để họ đẩy lại, xem họ đẩy lên bao nhiêu. Vâng. Chào, tôi mới khám nghiệm tử thi xong. Nhìn vào tình hình thi thể, tôi xác định thời gian tử vong của người này hẳn là từ 12 giờ rưỡi đến 1 giờ. Tình hình thế nào? Nhìn vào tình hình của thi thể, thời gian tử vong hẳn là từ 12 giờ rưỡi đến 1 giờ. Cũng tức là đúng là hắn vừa được đưa đến phòng khám là đã chết. Thế có khi nào trước khi hắn chết, hắn đã từng tỉnh táo, thậm chí là nói gì đó không? Với tình hình thương tích của hắn, nhóm là hôn mê sâu từ lâu, trừ khi là được cấp cứu tích cực hoặc là bằng các loại thuốc như là adrenaline. Nếu không, gần như không thể nào tỉnh táo, càng không thể nào truyền đạt được một cách rõ ràng. Cơ quan trưởng, chúng tôi vừa vào đã lục soát kỹ rồi, không phát hiện dấu vết dùng loại thuốc này. Vậy tức là hẳn bí mật chưa bị tiết lộ. Mấy người bên ngoài không nắm chắc 100% thì tuyệt đối không thể mạo hiểm. Vì chiều nay là cuộc quyết chiến then chốt cuối cùng ngân hàng chính quyền phát động với ngân hàng thương nhân Trung Quốc. Trước 5 giờ kết thúc phiên giao dịch, không thể để họ tiếp xúc với bất cứ ai ở ngoài, tiết lộ ra nửa chữ. Nghe đây, khám nghiệm tử thi không được xong trước 5 giờ chiều. Anh hiểu ý tôi chứ? Vâng. Hạ thấp 2 lần liên tục, thương nhân Trung Quốc đều đẩy giá về lại mức trên 3,4 đồng, không di dịch nữa. Xem ra đây là mức giá mục tiêu của họ. Giá lên tới 3,4 đồng thì bán, 3,3 đồng thì dừng. Vừa để họ ôm hy vọng liên tục, vừa không ngừng mài mòn thực lực của họ. Vâng. Đại tá sao qua? Rốt cuộc bác sĩ của ngài muốn khám nghiệm đến khi nào? Tôi đã nói rồi, đây là vấn đề chuyên môn y học, tôi không vào trong. Nhưng pháp y của cảnh sát đã có kết luận lâu rồi. Đại diện cảnh sát cũng đã bắt tay thẩm vấn cùng các ngài rồi. Thế các ngài có lý do gì để liên tục giam giữ mấy cư dân Ma Cao vô tội đó chứ? Tôi nói rồi,
Chỉ cần điều tra ra nguyên nhân cái chết không liên quan đến bọn họ, tôi tự khắc thả người. Nghe xem, người ta ai làm ăn thì vẫn phải làm ăn, làm giáo viên thì còn phải đi dạy. Ngài cũng phải cho bọn họ gọi điện báo tin bình an cho công ty, nhà trường và gia đình chứ. Không được. Không được. Macau có phải là nơi coi trọng pháp luật không? Sao không cho bọn tôi ra ngoài? Đúng, sao lại đối xử với bọn tôi như thế? Bọn tôi muốn ra ngoài, người cho bọn tôi muốn ra ngoài. Có pháp luật không đấy? Đúng, có pháp luật không? Có quyền lợi của mình không? Đây là Macau đúng, sao không cho tôi ra ngoài? Sao lại giam bọn tôi ở đây? Bọn tôi muốn ra ngoài, đúng. Bọn tôi muốn ra ngoài, bọn tôi muốn ra ngoài. Bọn tôi muốn ra ngoài, đại tá Sawa. Bọn tôi muốn ra ngoài. Dù gì cơ quan Sawa cũng không có quyền chấp pháp ở Macau. Sức chịu đựng của chính phủ và cảnh sát cũng có giới hạn thôi. Tôi nói rồi, khám nghiệm tử thi cần thời gian. Trước khi hoàn toàn loại trừ khả năng những người này có liên quan đến vụ ám sát, không ai dám tiếp xúc với họ. Hoàng quân Nhật Bản đều sẽ coi là chính phủ và cảnh sát Macau công khai bao che hung thủ. Hiểu chưa? Bọn tôi muốn ra ngoài. Bọn tôi muốn ra ngoài. Đúng, bọn tôi muốn ra ngoài. Bọn tôi muốn ra ngoài. Bọn tôi muốn ra ngoài, ít nhất phải cho bọn tôi gọi điện chứ. Mua tiếp đi, nhất định phải ổn định trên 3,4 đồng. Lão Lâm, tôi phải đến chỗ Rodrigo với ông Lương rồi. 1 tiếng còn lại, nhờ anh lo chuyện bên này nhé. Yên tâm. Dù vẫn liên tục giằng co, nhưng nguồn vốn dự giá của 4 nhà chúng ta vẫn còn hơn một nửa. Chống đỡ qua 1 tiếng cuối cùng hẳn không thành vấn đề. Vâng. Từ bây giờ trong 20 phút liên tục bán tháo 3 triệu. Vâng. Gì cơ? Súng nhanh thế à? Mua hết lệnh bán. Nhất định phải kéo giá về 3,4 đồng. Bao đồng 4 hào 3. Trong 20 phút vừa rồi, tôi đã đập vào hơn 3 triệu rồi. Nếu như tới đây còn một lệnh bán lớn, lỡ như không phản ứng kịp, không giữ được giá đóng cửa thì sao? Chúng ta còn bao nhiêu vốn? Cộng số mua vào lúc trước, hôm nay chúng ta đã mua vào hơn 5 triệu. Dù có tính hết tài sản còn lại của 4 nhà vào cũng chỉ có hơn 40 triệu thôi. Giờ chỉ còn 10 phút thôi. Đề phòng ngộ nhỡ. Đề phòng ngộ nhỡ. Chúng ta cực một ván đông đi. Đặt lệnh mua tất cả số tiền còn lại. Giữ giá. Có thể mạo hiểm quá không? Phải mua bằng được. Lỡ như trước khi đóng cửa người Nhật tiếp tục đặt lệnh bán hạ giá xuống thì sẽ không giữ được giá đóng cửa nữa. Theo chúng ta dự tính, hẳn là trong tay của người Nhật không còn mấy hàng nữa. Tôi thấy khả thi. Đặt lệnh mua tất cả vốn còn lại của các nhà. Kiên quyết giữ vững mức giá này cho tôi. Đẩy lên 3,4 đồng. Còn đặt lệnh mua hơn 4 triệu nữa. Vâng. Cuối cùng cũng chơi tất tay rồi. Còn 9 phút nữa. Cậu biết nên làm gì rồi chứ? Rõ. Lệnh mua 4 triệu 180 ngàn. Có ai bán không? Đừng đặt lệnh bán, đừng đặt lệnh bán. Giữ đi, giữ đi. Lệnh mua thành công. Thêm lệnh bán 2 triệu. Gì cơ? Lệnh mua thành công hết. Còn có thêm lệnh bán 3 triệu. Vâng. Không, giờ là 5 triệu. Không, 7 triệu. Lại nữa, 9 triệu. Lệnh bán tổng cộng là 9 triệu.
Ông Rodrigo, chiều nay đô la Hồng Kông vẫn luôn ổn định ở mức 3,4 đồng. Giờ sắp đóng phiên giao dịch rồi, chúng ta ký hợp đồng được rồi chứ? Không thành vấn đề, chúng ta là bạn cũ mà. Thật ra 3,4 đồng mà tôi nói, dù có chênh lệch một chút thật, tôi cũng không nhất định phải sao đâu. Xin lỗi nhé. Alo. Còn nói gì? Tỷ giá hối đoái hiện tại của đô la Hồng Kông đã giảm xuống dưới 3 đồng rồi. Lệnh bán 2 triệu có ai mua không? Lệnh bán 2,5 triệu có ai mua không? Lệnh bán 3 triệu có ai mua không? 3 triệu. Thêm 3,5 triệu nữa, tổng cộng hơn 20 triệu lệnh bán có ai mua không? Ông Rodrigo. Ông Lương. Tất cả như kế hoạch. Ngân hàng Chính Kim vừa chiến thắng toàn diện. Bác sĩ Tanaka, kiểm tra thế nào rồi? Mới kiểm tra xong. Có thể xác định cái chết của tội phạm không liên quan đến người đã ở đây lúc đó. Nếu đã như vậy, bọn tôi không làm phiền cảnh sát xử án nữa. Làm lỡ mất thời gian quý giá của mọi người, xin hãy bỏ qua. Đi. Rốt cuộc đám người này đang làm trò gì vậy? Phó cục trưởng Lạc Bách, xin hãy đi theo tôi. Đi đâu? Cứ đi theo tôi đã rồi nói. Rốt cuộc là làm sao vậy? Việc gì mà gấp thế? Anh Lâm, tôi là Hạ Hiền đây. Tình hình chiều này thế nào rồi? Việc gì vậy? Nói mau đi. Phó cục trưởng Lạc Bách, nền tài chính Macau sắp tiêu tùng rồi. Nói về tình hình thiệt hại hiện tại trước đi đã. Ngân hàng Đại Tây Dương hiện đang nắm giữ lên tới hơn 15 triệu đô la Hồng Kông, vượt quá 50% tổng tài sản của ngân hàng. Về phía tư nhân Trung Quốc, chỉ riêng một ngân hàng Đại Phong đã mua vào 20 triệu đô la Hồng Kông, còn thêm Vĩnh Long Thiên Tường, Hằng Ích và các ngân hàng khác của thương nhân Trung Quốc, tổng số đã vượt quá 30 triệu. Nhưng việc này đã rút cạn toàn bộ gia tài các ngân hàng thương nhân Trung Quốc. Cũng có nghĩa là chỉ cần đô la Hồng Kông tiếp tục tụt dốc, các ngân hàng của thương nhân Trung Quốc đều sẽ lập tức phá sản. Mà một khi phía Nhật tuyên bố xóa sổ đô la Hồng Kông, đến cả ngân hàng Đại Tây Dương cũng khó tránh khỏi số phận phá sản. Đến lúc đó thật, nền tài chính của Macau sẽ phải đối mặt
Với thảm họa khổng lồ, ngân hàng chính kim sẽ trở thành ngân hàng duy nhất ở Macau, kiểm soát toàn bộ nền tài chính và thương mại của Macau. Nghe Ogata, chúc mừng ngài. Rượu sẽ khiến đầu óc mụ mị. Tôi chỉ uống cà phê thôi. Nói đi cũng phải nói lại, chỉ chút thành quả này có đáng để chúc mừng không? Đã bán ra được hơn 40 triệu đô la Hồng Kông, cộng với số tiền các hiệu buôn dùng để mua vật tư. Ít nhất chúng ta đã kiếm được 50 triệu đô la Hồng Kông. Số tiền này đủ để giúp đế quốc chế tạo hơn 500 máy bay tiêm kit Zero. Hơn nữa, giới tài chính Macau đã bị chúng ta đánh bại hoàn toàn. Từ nay ngân hàng chính kim sẽ kiểm soát toàn bộ Macau. Lẽ nào điều này không đáng để ăn mừng sao? Thứ tôi nhận được không phải là 50 triệu đô la Hồng Kông, mà là 120 triệu đô la Hồng Kông. Nếu chi tiêu hết toàn bộ theo kế hoạch, thứ có thể mang về cho đế quốc sẽ không chỉ là 500 máy bay tiêm kích, mà là 2 tàu sân bay. Tiếc rằng thị trường Macau quá nhỏ. Tổng 70 triệu đô la Hồng Kông còn lại. Tóm lại, trước tiên hãy thông báo cho tất cả các hiệu buôn Nhật Bản cố gắng mua vật tư càng nhiều càng tốt. Thu mua đồng bạc Quảng Đông với tiền đề không gây xáo trộn thị trường tài chính, âm thầm chuyển thành tiền mặt. Thế cuộc hiện tại đã rõ ngay trước mắt. Vẫn nên bạn xem làm thế nào để cứu vãn đi. Tình hình như vậy, về phía ngân hàng cũng chỉ có thể tranh thủ bán ra càng nhanh càng tốt trước khi đô la Hồng Kông bị xóa bỏ. Bán được bao nhiêu hay bấy nhiêu. Ngày mai là cuối tuần, vẫn đóng cửa thị trường theo thường lệ. Tôi nhớ trong điều lệ quản lý của Sở Giao dịch Tài chính có quy định, gặp phải tình huống đặc biệt, Tổng cục Kinh tế có quyền tạm thời đóng cửa thị trường. Thưa Thống đốc, chúng ta có lấy lý do đồng tiền giao dịch chính trên thị trường có biến động quá lớn. Tổng cục Kinh tế tuyên bố tạm đóng cửa thị trường thêm 48 giờ để thị trường ổn định trở lại. Điều này cũng phù hợp với quy định của điều lệ. Tính như vậy, thời gian đóng cửa của thị trường có thể kéo dài tổng cộng 3 ngày. Trong khoảng thời gian này, mọi người bắt buộc phải đưa ra biện pháp đối phó. Việc này không chỉ để cứu lấy ngành tài chính, mà còn là cứu lấy toàn bộ tương lai của Macau. Xin nhờ cậy mọi người, chúng ta nhất định phải làm như vậy. Ăn chút gì đi. Tình hình ông Lương thế nào rồi? Đã gọi điện cho bác sĩ Kha rồi. Bác sĩ nói chỉ là bệnh cao huyết áp cũ thôi, truyền nước cả đêm. Anh Mã đã đưa ông ấy về trường rồi. Bác sĩ Kha cũng bảo hôm qua anh để quên áo khoác ở phòng khám đó. Ông Uyển nói dù sao cô ấy cũng đến dạy con trai học đàn mỗi ngày, thì tiện thể cầm luôn áo khoác đi. Anh biết rồi. Áo khoác của anh. Chết rồi. Sao vậy? Ông Lương, ông vừa xuất viện, đừng nổi nóng như thế. Tôi không giận. Tôi chỉ thấy khá xấu hổ thôi. Phiếu hoàng kim mất trắng. Kế hoạch thu mua đều tan thành mây khói. Cái mặt già nua này của tôi biết lấy gì mà đối mặt với các tướng sĩ đang đổ máu hy sinh ở tiền tuyến. Biết lấy gì đối mặt với 400 triệu dân, với 50 triệu đồng bào. Tôi muốn chửi thề. Chuyện của Trung Quốc hỏng là hỏng trong tay những tên bán nước như Kiều Nhân Phủ.
Chú Hà. Tiểu Ngư à, cô Kiều đâu rồi? Hiệu trưởng bị ốm, cô Kiều đi thăm ông ấy rồi à? Không thể nào. Anh tôi không thể nào làm việc cho người Nhật được. Ảnh chụp với thống đốc Nhật Bản cũng đăng lên cả rồi. Liệu có phải anh ấy chỉ đang thực hiện công việc mà ngân hàng của anh ấy làm thường ngày không? Mọi người cũng không thể chỉ vì một tấm ảnh mà khẳng định anh tôi là hàng bán nước chứ. Cô Kiều, trước khi chết thủ quỹ của Hối Phong đã nói toàn bộ sự thật với anh Hiền. Anh trai của cô với tư cách là quản lý cấp cao của Hối Phong, anh ta nên hiểu rõ hơn ai hết mối nguy hại khủng khiếp mà việc đưa loại đô la Hồng Kông không có dự trữ này ra thị trường sẽ mang lại. Chính vì anh ta, toàn bộ ngành tài chính của Macau đã bị dồn vào đường cùng. Đầu chịu mỗi Macau. Mọi người hiểu không? Điều này sẽ dẫn đến cái giá rất đắt trong cuộc diện kháng chiến nói chung. Đáng xấu hổ làm sao. Cô Kiều, tuyệt đối không phải chúng tôi nói quá lên đâu. Chính hồi anh trai cô đã ký đô la Hồng Kông này thực sự là một số tiền quá lớn. Sau khi người Nhật cướp bóc thị trường bằng số đô la Hồng Kông này xong, bọn họ còn sẽ tiếp tục. Anh đã biết từ lâu rồi, có phải không? Tôi ông Uyển. Cô Kiều, Tiểu Ngư. Ông Uyển, bây giờ tôi biết cô đang rất buồn, nhưng có một số việc không hề đơn giản như những người ngoài cuộc chúng ta nghĩ đâu. Người Nhật tàn bạo đến mức nào, anh trai cô rơi vào tay chúng, đã chịu bao nhiêu khổ cực, chịu bao nhiêu cực nhọc. Bọn chúng dùng thủ đoạn gì để ép buộc Hối Phong, ép buộc anh trai cô, chúng ta vốn không thể tưởng tượng được. Đối mặt với đám giả thú vô nhân tính này, có lẽ nhất thời không chống cự nổi cũng là điều có thể xảy ra mà. Không đâu, tôi tin anh Tư. Anh ấy sẽ không làm vậy đâu. Anh tôi, mặc dù anh ấy không đồng ý việc tôi đi tham gia biểu diễn từ thiện cứu nước, nhưng anh ấy đã quyên góp tiền. Anh ấy quyên góp tới tận 2.000 đồng. Thế rồi, còn năm ngoái nữa, khi ở Macau tôi tham gia biểu diễn từ thiện, anh tôi quyên góp nguyên một gian cửa hàng. Còn cả hồi năm ngoái, anh ấy đã quyên tặng 200.000 đồng tiền vật tư. Và cả, dù là trước khi Hồng Kông bị chiếm đóng, anh ấy cũng đang quyên góp vật tư cho mọi người. Ông Uyển, tấm ảnh này từ đâu ra vậy? Chuyện mà bây giờ tôi hỏi cô vô cùng quan trọng. Nếu cô muốn bù đắp lỗi lầm của anh trai cô, có lẽ đây là một cơ hội. Mau nói cho tôi biết tấm ảnh này từ đâu ra. Anh nhìn này, ông Lý Quang Tiền còn quyên góp cho chúng ta một khoản tiền lớn, chụp ảnh lưu niệm với chúng ta nữa này. Lý Quang Tiền là người thế nào em không biết sao? Ông ấy là vua cao su Nam Dương. Trong số vật tư chiến lược mà người Nhật thiếu nhất bao gồm cả cao su đấy. Ông Uyển,
Anh nói một câu thôi, sau này không được tham gia các chuyến lưu diễn như thế này nữa. Bản thân không có gan, lại còn không cho em đi. Có là lần sau, 100 lần sau em vẫn cứ đi. Em làm thế. Anh làm gì vậy? Anh xin lỗi, anh xin lỗi. Anh không cố tình đâu Âm Uyển. Âm Uyển. Âm Uyển. Phó cục trưởng Lạc Bắc, anh Hiền, Hồng Sân, mời ngồi. Vâng. Bất ngờ hẹn cậu đến, không làm lỡ dở việc của cậu chứ? À không có đâu, hôm nay tôi cũng được nghỉ, đang đi dạo phố với Uyển Hoa, không lỡ dở việc gì hết. Hồng Sân, lần này tôi và Phó cục trưởng Lạc Bắc tìm cậu là có một việc muốn nhờ cậu giúp đỡ. 5 triệu. Lương Ngạn Minh và ngân hàng Đại Phong nhờ thể diện của Phó cục trưởng Lạc Bắc mượn bố vợ tương lai của cậu số tiền lớn như vậy. Không chỉ là mấy thương nhân Bồ Đào Nha có thực lực khác. Nghe nói Lạc Bắc cũng đã đi tìm giúp họ rồi. Tổng cộng cần mượn mấy chục triệu. Có nói mượn tiền để làm gì không? Hội Lương Ngạn Minh không chịu nói. Nhưng mà dẫu sao thì số tiền lớn quá, bố Uyển Hoa không yên tâm, cứ nhất định phải hỏi cho rõ. Lạc Bách mới tiết lộ một câu, nói là tiền hàng cho Rodrigo. Đại Phong đã mua vào 20 đến 30 triệu đô la Hồng Kông, vậy mà vẫn chưa đủ, còn phải mượn thêm mấy chục triệu nữa. Rốt cuộc bọn họ định mua gì từ Rodrigo? Điều này thì tôi thực sự không biết. Vô lý. Ai nói với các ông là hàng tồn kho của Lý Quang Tiền đang ở trong tay tôi? Ông Rodrigo, ông không cần phải giấu nữa đâu. Hôm qua ông đã báo cáo với cục cảng vụ về một đoàn tàu vốn định đi đến châu Âu, nhưng lại đổi hướng quay về Macau. Quy mô đoàn tàu rất lớn, hơn nữa vừa hay khởi hành từ Nam Dương. Nếu thứ trên tàu chở không phải là lô cao su của họ Lý đó, thì ông nói xem còn có thể là gì? Cơ quan sao qua của các ông đúng là có thủ đoạn. Được rồi, tôi thừa nhận hàng đang ở trong tay tôi, nhưng mà tôi đã có bên mua rồi, không thể nào bán một món hàng 2 lần chứ. Nhưng giờ bên mua của ông vẫn đang vay tiền khắp nơi. Rõ ràng là không ăn hết nổi lô hàng này. Cho dù bọn họ có ăn được, cũng phải có chuyện người trả giá cao hơn thì được chứ. Vậy đi, bất kể hàng phong vụ trả giá bao nhiêu, Liên Xương đều sẽ thêm 1 phần. Ông nói là thêm 1 phần. Ông Saito, ông có biết lô hàng này lớn cỡ nào không? Đó là hơn 13 triệu đô la Mỹ đấy. Thêm 1 phần nữa sẽ là 15 triệu đô la Mỹ. Đây không phải là một con số nhỏ đâu. 15 triệu đô la Mỹ. Nhiều vậy à? Chỉ là 15 triệu đô la Mỹ thôi mà. Theo tỷ giá quy đổi thì quy ra đô la Hồng Kông. Khoan đã. Vụ làm ăn này tôi chỉ nhận đô la Mỹ, không nhận đô la Hồng Kông. Đô la Hồng Kông là đồng tiền chính trong thanh toán thương mại của Macau. Yêu cầu này của ông Rodrigo có hơi bất hợp lý đấy. Gần đây đô la Hồng Kông đã rớt giá đến mức nào rồi? Chẳng lẽ các ông còn không biết? Ai mà biết được tiếp theo nó còn tiếp tục giảm nữa, thậm chí là sụp đổ hoàn toàn không? Tôi biết. Đó chỉ là biến động nhất thời thôi. Tin tức đã đưa tin rồi còn gì. Đô la Hồng Kông mới phát hành của Hối Phong tổng cộng mới có 10 triệu. Cho nên tôi tin trong tương lai đô la Hồng Kông nhất định sẽ chạm đáy rồi hồi phục. Hai ông, xin thứ lỗi cho tôi nói thẳng. Báo chí ở Hồng Kông bây giờ chẳng phải Hoàng quân Nhật Bản của các ông muốn nó viết như thế nào thì nó sẽ viết thế đó sao? Nhỡ đâu số đô la Hồng Kông này không chỉ có 10 triệu thì sao? Tóm lại tôi không thể mạo hiểm được. Thế à? Vậy thì tiếp theo tôi sẽ dùng sự thật để cho ông thấy giá đô la Hồng Kông trong tương lai nhất định sẽ như ông mong muốn. Ngài muốn đẩy giá đô la Hồng Kông lên lại. Đây là điều kiện Rodrigo đưa ra. Chỉ khi nào đô la Hồng Kông trở lên lại trên 3 đồng, ông ấy mới cân nhắc hợp tác với chúng ta. Và đã đồng ý với chúng ta.
giữ bí mật với thương nhân Trung Quốc rồi. Trong tay chúng ta còn 70 triệu đô la Hồng Kông. Nếu như không chống đỡ thị trường, làm sao dùng đống đô la Hồng Kông sắp biến thành giấy lộn này để mua cao su trong tay của ông ta chứ? Nhưng nhiệm vụ đại bản doanh giao cho chúng ta là cố gắng hết sức bán ra lô đô la Hồng Kông không cần vốn này, và từ đó khống chế nền tài chính Macau. Bây giờ đã hoàn thành nhiệm vụ, vẫn là tránh sinh thêm rắc rối thì ổn thỏa hơn. Chính là vì phải bảo đảm hoàn thành nhiệm vụ, tôi mới phải tranh giành lô cao su này với thương nhân Trung Quốc. Nếu số đô la Hồng Kông trong tay thương nhân Trung Quốc biến thành cao su mà các nước đang cần kiếp, thì đồng nghĩa với việc để họ làm tài sản sống lại, giấy lộn biến trở lại thành vàng. Đến lúc đó thì còn khống chế nền tài chính Macau kiểu gì? Cho nên cứ quyết định việc này như vậy đi. Thưa các ông, để tôi giới thiệu qua. Hai ông đây là chủ tịch Saito của công ty Liên Xương, cùng với tổng giám đốc Ogata của ngân hàng Chính Kim, người cung cấp đảm bảo tài chính cho Liên Xương. Bên này là chủ tịch Mã Vạn Kỳ của hiệu buôn hàng Phong Dù, cùng với người đại diện của ngân hàng Đại Phong, người cung cấp đảm bảo tài chính cho hàng Phong Dù. Bên này là chủ tịch Mã Vạn Kỳ của hiệu buôn hàng Phong Dù, cùng với người đại diện của ngân hàng Đại Phong bên bảo lãnh tài chính cho hàng Phong Dù, quản lý Hà Hiền. Chủ tịch Mã, ông Rodrigo, rõ ràng chúng tôi đã tham gia đàm phán thương vụ này trước. Tự dưng ông tổ chức cuộc họp ba bên, không thích hợp đâu nhỉ? Về chuyện này, hàng Phong Dù đương nhiên là khách quen, nhưng dù sao thì các cậu vẫn chưa ký hợp đồng, cũng chưa thanh toán. Hơn nữa, mức giá mà chúng ta bàn ban đầu là trước khi đô la Hồng Kông rớt giá thê thảm. Tôi yêu cầu chuyển sang thanh toán bằng đô la Mỹ, nhưng các cậu lại không chịu. Trước giờ việc kinh doanh ở Macau đều thanh toán bằng đô la Hồng Kông, đột nhiên ông đòi đô la Mỹ, tôi tìm đâu ra nhiều đô la Mỹ như vậy? Nhưng dù sao đô la Hồng Kông cũng đang rớt giá quá thê thảm. Cậu Mã, cậu cũng phải thông cảm cho tôi chứ. Hay là thế này, nếu tin chúng ta là bạn bè lâu năm, nếu cậu chịu tăng thêm 10% giá và thanh toán đủ toàn bộ ngay lập tức, tôi sẽ lập tức mời ông Sato và ông Ogata rời khỏi đây. Như thế là được rồi chứ, ông Rodrigo. Xin lỗi, số tiền này thực sự quá lớn. Các ông lại đòi tăng giá nữa, chúng tôi thực sự không kham nổi. Vả lại, hiện chúng tôi đang gom số tiền hàng này, các ông cũng biết rõ mà. Nếu phải kiếm thêm đô la Mỹ thì cũng phải cho chúng tôi chút thời gian chứ. Vậy nghĩa là các cậu vừa không chịu tăng giá, lại vừa không chịu thanh toán ngay lập tức rồi. Ông Sato, ông Ogata, hai ông thì sao? Hai ông có thể trả bằng đô la Mỹ không? Trước khi chốt phương án thanh toán cụ thể, bên tôi có một yêu cầu nhỏ. Không biết ông Rodrigo có thể đáp ứng không? Mời nói. Là về giấy chứng nhận nhập hàng của lô cao su mà tôi từng nhắc đến với ông qua điện thoại. Tôi xin nói rõ trước, cá nhân tôi vô cùng tin tưởng uy tín làm ăn của ông. Nhưng số tiền giao dịch lần này quả thực là một con số khổng lồ. Ngân hàng có quy tắc riêng của ngân hàng. Rodrigo, tôi làm ăn ở Macau bao nhiêu năm nay, đây là lần đầu tiên tôi bị đối phương yêu cầu kiểm tra hợp đồng nhập hàng ngay tại chỗ đấy. Đây là hợp đồng nhập hàng mà tôi đã ký với Lý Quang Tiền. Đây, cứ kiểm tra đi. Xin chờ một chút, tôi còn một việc khách khác quên chưa giới thiệu với mọi người. Cậu Kiều,
Mời ngồi. Xin giới thiệu, đây là kế toán trưởng của ngân hàng khối phòng Hồng Kông, cậu Kiều Nhân Vũ. Cậu Kiều đã mang đến hết rồi chứ? Chuyện là thế này, Lý Quang Tiền có mở tài khoản tại ngân hàng Hối Phong. Hối Phong có lưu giữ bản sao, chữ ký và con dấu của ông ấy. Kế toán trưởng Kiều trước đây vẫn luôn phụ trách các giao dịch thu chi của ông ấy, cho nên lần này tôi đặc biệt nhờ cậu ấy đến đây để đối chiếu. Ông Ogata đúng là cẩn thận. Tôi cẩn thận như vậy cũng là để tiện hợp tác hơn thôi. Cậu Kiều, chính là bản hợp đồng này, phiền cậu. Anh nhìn này, ông Lý Quang Tiền còn quyên góp cho chúng ta một khoản tiền lớn, còn chụp ảnh lưu niệm với chúng ta nữa này. Không được tham gia nữa. Bản thân mình không có can đảm, lại còn không cho em đi. Em, anh làm gì vậy? Rốt cuộc là chuyện cơ mật gì mà nhất định phải đến nhà của cậu Hà để bàn, lại còn không thể nói cho người khác biết. Vô cao su Lý Quang Tiền có một quy tắc, chỉ những thương vụ trên 10 triệu đô la Mỹ thì ông ấy mới đích thân ra mặt ký hợp đồng, đúng không? Đúng vậy. Người bình thường muốn gặp ông ấy cũng khó, đừng nói là ký hợp đồng làm ăn nhỏ. Vậy tức là ông cũng chưa từng ký hợp đồng với ông ấy, cũng chưa từng thấy chữ ký của ông ấy. Đừng nói là tôi, e rằng cả Macau cũng chẳng có mấy người từng thấy chữ ký của ông ấy. Tại sao chữ ký này lại thiếu mất một góc? Ông Uyển nói có lần hai anh em họ cãi nhau, Kiều Nhân Vũ sơ ý làm rách. Chỉ là bị thiếu mất một nửa nhỏ cuối cùng, nhưng cũng không ảnh hưởng đến việc nhận dạng. Được, thiếu cũng không sao, cứ sao chép y nguyên theo bản gốc này. Cậu Kiều, chữ ký không có vấn đề gì. Các vị, tôi đã đàm phán với các vị mấy ngày rồi. Nếu cả hai bên đều không muốn thanh toán bằng đô la Mỹ, vậy thì tôi đành miễn cưỡng nhượng bộ một bước. 6 giờ chiều mai, nếu một trong hai bên có thể thanh toán toàn bộ tiền hàng trong một lần, tôi sẽ chấp nhận đô la Hồng Kông và ký hợp đồng với người đó. Có vấn đề gì không? Ngày mai phải thanh toán rồi sao? Ông Rodrigo, ông cũng biết hiện tại chúng tôi thật sự được rồi, chủ tịch mà. Dù sao thì biến động của đô la Hồng Kông trên thị trường dạo gần đây thực sự quá lớn. Ai biết được sau này liệu có lại xảy ra đợt rớt giá thê thảm nào nữa không? Việc tôi chấp nhận đô la Hồng Kông vào lúc này đã là sự nhượng bộ lớn nhất rồi. Không thể để một mình tôi gánh hết rủi ro chứ. Ông Rodrigo, nếu hàng phong vụ quả thực thấy khó khăn, tôi thấy cũng không cần đợi đến ngày mai đâu. Chúng ta có thể ký hợp đồng ngay bây giờ. Khoan đã, ngày mai thì ngày mai. Hàng phong vụ chấp nhận điều kiện. Ông Ogata nào, cùng uống một ly. Nào nào, uống một ly.
Chúc mừng Cơ quan trưởng sao qua. Cơ quan sao qua của mấy người đúng là tin gì cũng đào ra được. Cạn ly, cạn ly. Nào nào. Nào. Anh Kiều. Nào, cạn ly. Nói thật, tôi vẫn luôn nghĩ khách hàng nào mới có thể tiếp nhận lô cao su tồn lớn thế này của tôi. Còn định chia ra phân phối nữa chứ. Không ngờ ăn bánh táo không. Ông Saito có thể thuyết phục được ngân hàng chính kim bảo đảm tài chính. Chỉ không biết tình hình ngày mai sẽ thế nào. Lô cao su này chúng ta nhất định phải có được. Anh Kiều sống ở Hồng Kông vẫn ổn chứ? Cũng khá tốt. Chỉ là đôi lúc không yên tâm về người nhà. Người chạy nạn sống này đây mai đó là điều khó tránh. Nhưng may mà khó khăn đều là tạm thời. Nhờ sự giúp đỡ của bạn bè, cuộc sống ngày càng tốt lên. Vậy thì tốt. Nhưng mà họ ngày nhớ đêm mong, lưu luyến không quên người thân của mình. Ngày nào cũng cầu nguyện họ có thể bình an. Chỉ cần họ kiên cường đợi tiếp, tuy cách cả non sông, nhưng tôi tin rằng nhất định sẽ có ngày gặp lại. Được. Vì ngày đó. Cạn ly. Cạn ly. Nào, uống một ly với anh. Các anh vẫn phải tranh thủ sớm trả tôi tiền lô hàng này đấy. Rodrigo không vấn đề gì. Cậu kêu anh yên tâm, đã uống rượu rồi, cậu nên về nghỉ ngơi. Nhất định sẽ cho anh đúng hạn. Biết rồi. Xin lỗi nhé anh Hà. Không sao không sao. Cậu Kiều. Vậy tôi đi trước đây. Anh Kiều. Được. Mời. Đi. Đi. Xin lỗi, bụng tôi hơi khó chịu, muốn đi vệ sinh. Để lên xe cho anh Kiều đi. Đi thôi. Thực sự xin lỗi anh. Xin lỗi. Chuyện này không trách cậu. Có lẽ phải vào nhà vệ sinh xử lý chút. Xin lỗi anh. Cảm ơn Như. Đại ca. Anh Kiều, mời. Đội trưởng Hoàng, không cần thiết phải thế chứ. Đứng lại. Có chuyện gì vậy? Sao con không cho dùng nhà vệ sinh nữa vậy? Đã nói không được vào là không được vào. Không tiện. Thật sự xin lỗi. Các anh còn nói lý không vậy? Ông đây chính là đạo lý. Đại ca. Đội trưởng Hoàng. Anh Hiền. Sao thế? Áo bị bẩn, phải vào xử lý chút. Người của anh sao thế hả? Sao còn không cho người ta dùng nhà vệ sinh? Kế toán trưởng Kiều đang ở trong đó. Anh ấy là khách quý của Hoàng quân. Đại tá Sao Qua đã dặn không ai được phép tới gần.
Nhà vệ sinh lớn thế này, tôi dùng một chút cũng đâu có ảnh hưởng anh ta đi vệ sinh. Anh Hiền, đây là chức trách của chúng tôi, anh đừng làm khó tôi nữa. Được rồi. Khách của mấy người là hoàng đế, người không phận sự phải tránh đi. Tôi chờ ở đây, được chưa? Xin lỗi anh Hà, chờ lâu rồi. Giờ trưởng hoàng, giờ tôi vào được chưa? Khoan đã. Anh kêu đi được rồi. Anh Hiền, mời. Sao thế đại ca? Sao tôi cứ cảm thấy hình như có gì đó bất thường? Trong anh ta. Tôi lên xem lại xem. Người Nhật ép ký phát 120 triệu đô la Hồng Kông mới. Bán lô đô la Hồng Kông này ra, người Nhật sẽ tuyên bố hủy bỏ đô la Hồng Kông. Đô la Hồng Kông sẽ biến thành mớ giấy lộn.
Đội trưởng Hoàng, sao anh lại quay lại? Đội trưởng Hoàng, rốt cuộc anh đang tìm gì thế? Đánh mất của báo gì à? Có gì đâu. Tiểu Ngư, cô Kiều, cháu biết cô rất đau lòng. Trước đây cô từng nói anh trai là người thân duy nhất của cô. Anh ấy đối xử với cô rất tốt, cực kỳ tốt. Nhưng bây giờ chú ấy rơi vào tay lũ giặc Nhật Bản, chắc chắn là cực kỳ khó khăn. Cho dù chú ấy thực sự có làm điều gì sai, có lẽ cũng chỉ là để còn có thể gặp lại cô. Nếu chú ấy biết, ngay cả cô cũng không cần người anh trai là chú ấy nữa, vậy thì chú ấy đâu còn hy vọng gì nữa. Thật ra cô rất nhớ chú ấy, phải không? Cô biết là cô nên hờn anh ấy, nhưng cô không nhịn được. Cô sẽ không nhìn được mà nhớ đến anh ấy, không nhìn được mà lo lắng cho anh ấy. Cháu cũng luôn nhớ đến bố, nhớ đến mẹ. Cô Kiều, nếu cô nhớ anh trai, cô cứ việc nhớ đi, sẽ không ai trách cô đâu. Tiểu Ngư, cô thực sự rất nhớ anh ấy. Cô thực sự rất nhớ anh trai cô. Tiểu Ngư, cháu nhìn này, đây là anh trai cô. Lúc chơi đùa cùng cô trên tàu, lúc đó còn thắt một cái nơ nhỏ nhỏ. Cháu nhận ra được ai là cô với anh cô chứ? Cậu chắc chắn đây chính là số series đồng đô la Hồng Kông bị ép ký chứ? Tôi đã đối chiếu rồi. Những số series tiền giấy mới của đô la Hồng Kông xuất hiện với số lượng lớn trong thời gian gần đây, được in sau năm 1937. Tất cả đều nằm trong khoảng số series mà Kiều Nhân Vũ cung cấp. Dựa trên mệnh giá và đoạn số series, tôi đã tính toán tổng số tiền hoàn toàn khớp với con số 120 triệu. Tốt quá rồi. Có những số series cụ thể này rồi, chúng ta có thể công bố toàn bộ sự thật của sự việc, kêu gọi toàn xã hội từ chối công nhận và sử dụng lô tiền này. Kiều Nhân Vũ đã có sự cống hiến vô cùng lớn lao vì cả cuộc kháng chiến chống Nhật của Trung Quốc. Tôi còn hiểu lầm người ta là hàng bán nước.
Không được, bây giờ tôi sẽ đi xin lỗi cô ấy ngay. Ông Lương, hả? Tôi cũng từng nghĩ đến việc đi tìm ông Uyển, nói cho cô ấy biết sự thật. Thậm chí tôi đã đến ngoài ký túc xá của cô ấy, nhưng tôi vẫn từ bỏ. Tại sao thế? Một khi lô số series này được công bố, người Nhật sẽ biết ngay lập tức là Kiều Nhân Vũ công bố. Đúng. Một khi số series được công bố, người Nhật chắc chắn sẽ trả thù Kiều Nhân Vũ một cách điên cuồng. Khi anh Kiều công bố số series ra thì đã biết rõ trong lòng từ lâu. Đây là tin tức cực kỳ quan trọng mà anh ấy dùng mạng sống để truyền ra ngoài. Nhưng Uyển và anh Kiều có tình anh em sâu nặng. Nếu để cô ấy biết, cũng tương đương với việc tuyên bố án tử hình của anh trai trước mặt cô ấy. Với cô ấy, chuyện này còn tàn khốc hơn biết bao lần so với sự hiểu lầm nhất thời. Nhưng vì toàn cuộc, chúng ta chỉ có thể chọn giấu giếm tạm thời, không để lãng phí tin tình báo mà anh Kiều đã đánh đổi bằng cả tính mạng được. Còn về phía Uyển, sau khi sự việc kết thúc, tôi sẽ tự mình giải thích với cô ấy. Một ngày nào đó trong tương lai, tôi nghĩ nhất định cô ấy cũng có thể hiểu được, phải không? Trong và ngoài Sở Giao dịch Tài chính và tất cả các tổ chức ngân hàng Bồ Đào Nha Trung Hoa theo dõi thật chặt tất cả cho tôi. Nếu có động tĩnh khác thường, lập tức báo cáo. Rõ. Sao hôm nay đông người thế nhỉ? Đóng cửa thị trường 3 ngày, tăng hay giảm là trông vào hôm nay rồi. Hai đồng 6 lên bán 300.000. 2 đồng 5 hào 8 lên bán 350.000. 2 đồng 5 hào 6 lên bán 500.000. 2 đồng 5 hào 3 lên bán 300.000. Tốt, tiếp tục bán đi. Đúng thế. Giảm rồi, lại giảm nữa rồi, tiêu rồi, sắp rồi, bán mau. Bán nhanh đi mà. Sắp rồi. Tổng giám đốc, quả như ông dự đoán, các ngân hàng của thương nhân Trung Quốc vừa mở cửa thị trường làm bán tháo, làm không ít nhà đầu tư nhỏ lẻ sợ hãi bắt đầu đua theo. Còn Ogata cứ tiếp tục như vậy sẽ nhanh chóng giảm xuống dưới 2 đồng 4, giống như chúng ta tính toán trước đây, có thể ra tay theo kế hoạch rồi. Kế toán trưởng Kiều đã giúp chúng ta phân tích kế hoạch của họ, thì cần gì phải vội ra tay. Cứ xem họ biểu diễn thế nào trước đã. 2 đồng 4 hào 5. Chính Kim vẫn chưa có động tĩnh gì. Các ngân hàng tiếp tục bán thêm 500.000 nữa. Bán thêm 500.000. Bán thêm 500.000. Bán thêm 500.000. Bán thêm 500.000. Ogata có lẽ đã chạm đến mức giá mục tiêu mà thương nhân Trung Quốc mua lại rồi. Còn không ra tay nữa là không kịp đâu. Phải. Cùng đến lúc chúng ta hành động rồi. Thông báo cho giao dịch viên bán ra 1 triệu. Bán ra. Đúng, bán ra. Chính Kiên vừa ra tay rồi. Bán bao nhiêu? Bán. Không phải là nên mua sao? Sao lại là bán? Rốt cuộc là bao nhiêu? Bán ra 1 triệu. Giá hiện tại là 2 đồng 3 hào 6. Áp đảo ông ta. Bán thêm 1,5 triệu nữa. Bán thêm 1,5 triệu nữa. Bán thêm 1,5 triệu nữa. Bán thêm 500.000. Bán thêm 500.000. 2 đồng 2 hào 8. Thông báo lệnh ngầm. Bắt đầu hành động. Mua vào 500.000 đô la Hồng Kông. Mua vào 800.000 đô la Hồng Kông. Vâng, xin chào, mua vào 800.000 đô la Hồng Kông. Ngoài mặt, 4 ngân hàng lớn của thương nhân Trung Quốc vẫn đang bán tháo, nhưng tai mắt ngầm báo cáo các quầy đều đang có người âm thầm gom hàng giá thấp.
Đa số là tay trong của thương nhân Trung Quốc cử tới. Không chỉ lệnh bán của chúng ta và nhà đầu tư nhỏ lẻ, mà thương nhân Trung Quốc bán ra cũng đều bị bọn họ mua lại gần hết rồi. Đuôi cáo lộ ra rồi. Cậu Kiều, cậu đoán đúng thật. Đám thương nhân người Hoa đó đúng là đang đưa từ tay trái sang tay phải. Giờ chiều lạc mềm buộc chặt bỏ trước lấy sau. Suzuki, mau thông báo cho giao dịch viên có bao nhiêu lệnh bán thì mua hết vào, đẩy giá lên 2 đồng 7 trước, không cho ngân hàng vốn của Trung Hoa bất kỳ cơ hội nào để mua lại. Vâng. Hai đồng 7 hậu 2 lệnh mua 500.000. 2 đồng 7 hậu 2 lệnh mua 500.000. Có ổn không vậy? Sao lại tăng lên rồi? Có ra tay được không đây? Hai hào 7 hào 5. Tốt quá. Cuối cùng tình cáo và Ogata cũng mắc bẫy rồi. Hiền à, hay là để lệnh ngầm cũng đi giành hàng, ép bọn họ đẩy lên nữa. Không, thông báo cho các giao dịch viên tăng lệnh giá bán lên. 4 ngân hàng lớn của thương nhân Trung Quốc đều tăng lệnh bán. Đến bây giờ chúng ta đã mua vào 4 triệu rồi. Tổng giám đốc, còn giữ khư 2 đồng 7 không? Cậu Kiều nghĩ thế nào? Nếu bọn họ đã có 45 triệu tiền hàng trong tay, chỉ cần duy trì được vị thế cơ bản, có lý nào lại không liều một phen? Nói hay lắm. Suzuki cứ mua thoải mái đi, có bao nhiêu mua bấy nhiêu. Đẩy giá lên luôn 3 đồng. Đẩy thẳng lên 3 đồng 2 cho tôi. Trước khi thị trường đóng cửa hôm nay, bọn họ còn gom đủ hơn 60 triệu. Tôi muốn xem thử bọn họ còn dám bán thêm bao nhiêu nữa. Chúng ta cứ yên lặng theo dõi. 3 đồng lên 5 lệnh mua 500.000. 3 đồng 1 lệnh mua 800.000. 3 đồng 2 lệnh mua 1 triệu. 3 đồng 2 hào 4. Hiền, sao anh biết chúng ta càng bán, Ogata sẽ càng đẩy giá lên? Chỉ cần chúng ta và Đại Tây Dương cùng duy trì vị thế trên 40 triệu, phần dư ra, chúng ta càng bán mạnh, Ogata sẽ càng cho rằng chúng ta đang vờ thả để bắt thật. Để tránh giá lên xuống lặp đi lặp lại khiến nhà đầu tư nhỏ lẻ hoang mang, ông ta nhất định sẽ chọn đã đẩy thì đẩy chọt chót. Vậy tiếp theo thì sao? Tiếp theo chính là màn kịch tiến thoái lưỡng nan của 4 ngân hàng lớn thương nhân Trung Quốc. Ngoài việc để giao dịch viên và tay tròn nhăn nhó khổ sở ra, chúng ta không cần làm gì khác hết. Tổng giám đốc, hơn nửa tiếng rồi, bên ngoài sáng và trong tối của thương nhân Trung Quốc vẫn không có chút động tĩnh nào. Tiếp tục bán, họ không duy trì được vị thế nữa rồi. Nếu mua vào, giá đã bị chúng ta đẩy lên cao. Mua cũng không mua nổi, ngoài việc trơ mắt nhìn ra, còn có thể làm được gì? Cách giờ thị trường nghỉ trưa còn chưa đến 10 phút nữa. Cả buổi sáng, chính Kim chỉ tiêu hao chưa đến 1/3 số tiền chống đỡ thị trường, đã đánh cho đối thủ không còn khả năng kháng cự. Ông Ogata, trận chiến này ông chơi đẹp lắm. Đâu có, cậu Kiều mới là cao thủ, ngang tài ngang sức với tôi. Người tài giỏi quý mến lẫn nhau. Ba đồng 2 lệnh bán 5 triệu đô la Hồng Kông. Lệnh bán 5 triệu đô la Hồng Kông, có ai nhận không? Có ai nhận không? 5 triệu, lệnh bán 5 triệu đô la Hồng Kông, có ai nhận không? Lệnh bán 5 triệu đô la Hồng Kông mới. Không thể nào. Là thật đấy ạ, Tổng giám đốc. Tất cả các lệnh mua chúng ta treo đã bị quét sạch tất tần tật rồi. Bây giờ còn lệnh bán 3 triệu không ai nhận. Phải làm sao đây? Lập tức điều tra rõ rốt cuộc là ai đang bán tháo. Cậu nói gì cơ? Ngân hàng Đại Tây Dương. Có thể xác nhận không? Là thật đó, không chỉ vậy, vừa rồi Đại Tây Dương lại bán ra 3 triệu. Giờ giá đã giảm xuống 3 đồng mốt rồi. Là ngân hàng Đại Tây Dương. Hơn nữa còn bán thêm 3 triệu. Tổng giám đốc, bây giờ lượng bán ra quá lớn, chúng ta thêm lệnh một cách vội vàng cũng vô ích thôi. Giờ giá đã giảm xuống 3 đồng rồi, có cần tiếp tục thêm lệnh không? Không. Tạm dừng mọi hành động. 8 triệu. Sao có thể như vậy được? Tối qua đã giao hẹn là mọi thứ đều nghe theo chỉ huy của cậu mà. Cậu không đưa lệnh, sao Đại Tây Dương có thể tự ý hành động chứ? Ông hỏi tôi biết hỏi ai. Bây giờ tôi chỉ cần ngân hàng Đại Tây Dương lập tức ngừng bán ra, thu hồi lệnh bán. Giờ tôi sẽ đi hỏi cho rõ ngay lập tức.
Trước khi thị trường đóng cửa, có phải ngân hàng đã bán ra 8 triệu đô la Hồng Kông không? Rốt cuộc có phải không? Ngài Ogata, sao đột nhiên tình hình thị trường lại thay đổi? Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Cậu Kiều, cậu nói thương nhân Trung Quốc sẽ bắt tay với ngân hàng Đại Tây Dương để gom đủ tiền hàng sao? Tại sao Đại Tây Dương lại đột nhiên bán ra lượng lớn? Chuyện này thì ngân hàng Đại Tây Dương đột nhiên bán tháo rất có thể là để đẩy giá xuống thấp, tiền cho thương nhân Trung Quốc gom hàng ở vùng giá thấp. Tiếp sau đây không thể nào, chúng ta đã tính toán rõ ràng, nguồn vốn của thương nhân Trung Quốc cạn kiệt từ lâu rồi, vốn chỉ là không còn bao nhiêu, hoàn toàn dựa vào việc bán ra trước để thu hồi tiền mặt mới có tiền mặt để mua vào ở vùng giá thấp. Mà cả buổi sáng nay 4 ngân hàng lớn của thương nhân Trung Quốc cộng lại tổng cộng mới bán ra chưa đến 10 triệu. Số tiền mặt thu hồi được cũng đều dùng để mua vào cả rồi. Bọn họ lấy vốn ở đâu ra? Mua vào lượng bán ra khổng lồ của Đại Tây Dương. Chúng ta không thể bảo đảm tuyệt đối tính toán của chúng ta là chính xác. Ngộ nhỡ chúng ta tính toán sai thì sao? Ngộ nhỡ bên thương nhân Trung Quốc huy động được nguồn vốn khổng lồ tạm thời thì sao? Những điều này đều có khả năng. Hai chúng ta chia ra tính riêng những số liệu này, đúng không? Lẽ nào cả hai chúng ta đều tính toán sai lệch đến vậy sao? Nếu thương nhân Trung Quốc vay được nguồn vốn khổng lồ, còn cần phải cạnh tranh với chúng ta suốt buổi sáng sao? Thế nên toàn bộ chiến lược bỏ trước lấy sau của thương nhân Trung Quốc mà cậu dự đoán đều được xây dựng trên cơ sở có thể vay được khoảng 15 triệu đó của Đại Tây Dương. Bây giờ Đại Tây Dương tự bán ra, chúng ta không hề có thương nhân Trung Quốc vay. Lẽ nào lại dựa vào vị thế 30 triệu của mình mà thương nhân Trung Quốc có thể tay không lật thành hơn 60 triệu à? Ngài Ogata, việc ngân hàng Đại Tây Dương bán ra đã chứng minh rằng trước khi chết, thủ quỹ của Hối Phong đã tiết lộ sự thật về đô la Hồng Kông. Nếu đúng là như vậy, cho dù là thương nhân Trung Quốc hay Rodrigo đều sẽ không thể nào tin vào đô la Hồng Kông nữa. Mà vụ giao dịch cao siêu đó chính là cái bẫy họ giăng ra. Còn tên Kiều Nhân Vũ này đã cố tình phối hợp với bọn họ, dụ ngày mắc lừa. Thương nhân Trung Quốc đang tàn sát ở tiền tuyến. Việc duy nhất chúng ta cần làm chỉ là chờ đợi theo giao hẹn. Giờ tôi sẽ đi hỏi cho rõ ngay lập tức. Chờ bọn họ thành công trong một cú, chúng ta có thể hoàn toàn rút lui an toàn. Thế chẳng phải ai nấy đều vui sao? Tại sao lại phải quá đáng người ta vào thời khắc then chốt? Nếu bọn họ thất bại thì có lợi ích gì cho ngân hàng? Bởi vì phương án mà thương nhân Trung Quốc thiết kế quá mạo hiểm. Liều nhỏ đánh lớn như vậy, chỉ cần có chút sơ suất thì sẽ thua trắng tay. Mà ngân hàng cũng không tránh khỏi việc kết trùng với họ. Vì vậy đường ra duy nhất của chúng ta là những lúc hai bên bọn họ chém giết bán ra hàng tồn kho ở mức giá khá khẩm. Hội đồng quản trị đã tính toán rồi, chỉ cần hành động đủ nhanh thì chỉ tổn thất nhiều nhất 2-3 triệu, ít nhất vẫn có thể bảo toàn sự sống sót của ngân hàng. Nhưng chỉ cần chúng ta treo lệnh bán, câu chuyện này sẽ bị phá vỡ. Các ngân hàng của thương nhân Trung Quốc sẽ bị chính kim bóp chết đến nỗi không còn mảnh xương. Làm vậy chẳng phải lấy thương nhân Trung Quốc làm vật tế sao? Nhất định phải như vậy ư? Xin lỗi Rodrigo, đây là cách ổn thỏa duy nhất để bảo toàn ngân hàng, cũng là quyết định của hội đồng quản trị. Hôm qua khi họp với thương nhân Trung Quốc đạt được thỏa thuận. Thực ra các ông đã quyết định làm vậy rồi, phải không? Rodrigo thân mến, hội đồng quản trị giấu anh là vì toàn bộ ngân hàng. Anh cũng là thành viên hội đồng quản trị thường trực của ngân hàng. Chúng tôi làm như vậy cũng là đang bảo vệ lợi ích của anh mà. Anh Hiền, Rodrigo nói thế nào? Ông ấy nói việc bán ra là do hội đồng quản trị ngân hàng Đại Tây Dương đưa ra quyết định. Một phiếu của ông ấy không thể thay đổi điều gì. Sau khi thị trường mở cửa chiều nay, ngân hàng Đại Tây Dương sẽ lập tức bán hết toàn bộ số đô la Hồng Kông còn lại của họ. Thế là xong rồi. Phải làm sao đây? Thế là xong rồi. Bác sĩ Kha, ông Ogata, ông không tin tôi cũng được. Nhưng nếu Robert thực sự đã tiết lộ bí mật của đô la Hồng Kông thì bên bán ra trước tiên đương nhiên là thương nhân Trung Quốc chứ không phải là ngân hàng Đại Tây Dương. Điều này cũng đúng. Còn về lý do ngân hàng Đại Tây Dương là đột nhiên bán ra, tôi nghĩ có thể là đối thủ đứng trước cuộc chiến thất bại bất đắc dĩ phải dùng kế liều làm cho tình hình rối loạn chỉ có một mục đích là để rối loạn lòng quân của chính Kim. Vậy nhìn từ tình hình bây giờ, hiệu quả rất khá. Ông đã lùng lay bọn họ đạt được mục đích rồi.
Ý của cậu là bọn họ chỉ muốn lừa tôi từ bỏ việc chống đỡ thị trường rồi bán ra cùng bọn họ. Ngoài cách đó ra, còn có cách nào khác tốt hơn để đẩy giá đô la Hồng Kông xuống thấp sao? Ngài Ogata, đừng nghe lời mê hoặc của cậu ta nữa. Sáng nay, ngài đã mua vào gần 10 triệu đô la Hồng Kông. Tiếp tục sai lầm nữa sẽ chỉ tiêu tan toàn bộ thành quả trước đó thôi. Ngài phải dừng việc chống đỡ thị trường lại. Bán được bao nhiêu hay bấy nhiêu. Ông Ogata, tuy tôi tin rằng kiên trì chống đỡ thị trường đối thủ nhất định sẽ thua, nhưng đề xuất của đại tá Sawa ổn thỏa hơn. Thương trường cũng là chiến trường, làm gì có tướng nào luôn thắng. Thỉnh thoảng thua một lần sẽ không ảnh hưởng đến địa vị một kỳ tài tài chính của ông. Nghe Ogata, đại tá Sawa, tôi mới là người phụ trách hành động lần này. Là tôi đây. Sau khi thị trường mở cửa chiều nay, tôi sẽ tiếp tục quan sát. Trừ khi ngân hàng Đại Tây Dương ngừng bán ra, thương nhân Trung Quốc cũng chuyển sang mua vào một lượng lớn. Đến lúc đó, tôi mới tiếp tục chống đỡ thị trường. Tôi biết bây giờ mọi người đều có áp lực rất lớn, nhưng cung đã bắn, tên không thể quay đầu. Rút lui giữa chừng cũng không kịp nữa. Cách duy nhất chính là tiếp tục thực hiện cái bẫy và làm cho lớn hơn nữa, khiến người Nhật tin rằng việc ngân hàng Đại Tây Dương bán ra trước đó chỉ là phương pháp cực đoan mà hai phe hoa bồ bắt tay để đè giá đô la Hồng Kông xuống. Nhưng muốn thực hiện tiếp tục cái bẫy này thì bắt buộc phải thực hiện được hai điều kiện. Một là phải khiến ngân hàng Đại Tây Dương lập tức ngừng việc bán ra thêm. Hai là phải chuẩn bị một khoản tiền vốn để tiếp tục duy trì giả tưởng rằng chúng ta đang âm thầm mua vào. Nhưng hai điều này giờ chúng ta không làm được. Tôi lại có một lối suy nghĩ để giải quyết hai vấn đề này. Bác sĩ Kha, anh có cách gì? Trước tiên là tiền vốn. Vạn Kỳ, tôi hỏi cậu, trong toàn bộ Macau chỉ có nhà nào vừa có lòng can dạ nghĩa hiệp, trong tay lại có lượng tiền mặt lớn? Ý anh là Ban Đại Hào. Ban Đại Hào làm ăn đường tắt, nắm giữ tiền tươi thấp thật, lại không tiện gửi ngân hàng hiệu bạc. Nhưng cũng chỉ có họ có thể lấy ra lượng tiền mặt lớn bất cứ lúc nào. Nhưng dẫu sao trận chiến này có rủi ro cực lớn. Có thể thuyết phục được Hoàng Tam gia đánh cược gia sản giúp các cậu hay không thì phải trông ở cậu rồi. Có mượn được hay không tôi không dám đảm bảo. Tóm lại, tôi nhất định